because I was sick. Cách đây 20 năm thầy bắt đầu tu thiền tại vì đó thầy bệnh. I was physically drained and unwell because for too many years I abused my body working for a living. Hồi đó là bệnh hoạn là tại vì đã lâu năm rồi mà làm việc mà chỉ xài xẻ cái cơ thể mà không có mà quá lố, thành ra cơ thể nó bệnh hoạn. For example, every month I would be having a cold once or twice a month. Chẳng hạn như mỗi tháng bị bệnh cảm mạo một lần hoặc 2 lần. And usually it doesn't last long, but it's an annoyance. Thường nó không có lâu, nhưng điều nó rất là phiền phức. And not to mention that I had trouble sleeping. Rồi thì nó ngủ không được nữa. Because I was constantly worried about my job. Hồi đó tại lo cái áp bức nó nhiều quá. Pressure to work was just too much. Công việc ở nhiều quá. Life was overwhelming. Cuộc sống nó quá phức tạp. And plus, every now and then, if I had a date, I had to, deliver as well. Rồi lâu có đi chơi với bạn gái thì phải tốn sức với bạn gái nữa. It was not easy, let me tell you. Nó rất là khó. And one day I realized I couldn't go on like this anymore, like that anymore. Ngày kia thầy thức tỉnh, thầy nói mình thầy tiếp tục như vậy được. So I looked around for a way to recover my health. Thầy mới tìm một cách để mà hồi phục sức khỏe lại quickly. Because being the way I was brought up, I'm very impatient. If I do something, I need to see results. Mà tính thầy là rất là thiếu kiên nhẫn. Làm cái gì phải có kết quả mới tiếp tục làm. If I don't see results, I stop. Okay, don't waste my time. Không có phí thời giờ của mình. And I looked around, and my friend was a very good martial artist. Bạn của thầy là nghề võ sư. He's one of the advanced martial artists in Orange County. Hồi đó ông ta là một cái võ sư cao thủ ở vùng quận Cam. And his brother, for example, is the how do you call that in English? I don't know how to say in English, but in Vietnamese and Chinese, called Jiao Chu. Meaning he's a top dog of a branch of martial art that originated from China. Ông đó là ông giáo chủ của một cái ngành võ mà xuất thân từ bên Trung Hoa qua. So they have specialized training for you that within 3 years you could become a top-notch martial artist. Họ có những chương trình bí mật của họ huấn luyện mà để nổi trong 3 năm quý vị trở thành giáo chủ được. Only one person is designated, is chosen to do so, to receive the training. That's it. Họ chọn một người giáo chủ đời sau, họ truyền cái pháp đó, rồi luyện 3 năm sau người kia hiểu hết tất cả những cái bí mật của cái võ công của họ. So they transmit all these training secrets from generation to generation. My friend was not that level, but he's one of the advanced martial artists. Bạn của thầy hồi đó võ sư cao thủ rất là giỏi. And he specialized in Tai Chi. Tai Chi. Hồi đó là ông chuyên về Tai Chi. Why is that? Tai Chi, in case you don't know, is a Wu Dang. It is a Taoist practice. Tai Chi là xuất thân từ võ đan, là một cái phương pháp của bên huấn luyện của đạo giáo.
And can be very advanced. Trình độ họ có thể rất là cao. His is about 3 notches away from the top. Cái trình độ ông này khoảng những 3 cấp hơn cái cấp cao nhất mà họ có thể đạt được. So I looked at him being very, very competitive. I said, if I follow his path, because he's going to teach me. Thì nhìn ông bạn thầy nói, hồi đó thầy rất là thích cạnh tranh. Còn nếu mình theo đường ổng, he had about a 20-year head start on me. He started at the age of 17. Hồi đó ông nói ông đã bắt đầu tu luyện từ lúc 17 tuổi. Tức là ông hơn thầy, ông tu luyện 20 năm rồi. He practiced for 20 years already. So if I followed his path, he will always be ahead of me. And that's no good. Còn nếu theo thầy của ông, đường của ông thì ông ta sẽ luôn luôn hơn thầy. Như vậy không được. So I had to choose a different path. Thầy chọn con đường khác. So I chose Buddhist meditation. Thầy mới chọn đường thiền của Phật giáo. And I looked around for a lot of meditation teachers. Thầy tìm những cái người thiền sư nổi tiếng. I looked at the Vietnamese, I looked at the Japanese, I looked at the Koreans, I looked at the Chinese. Thì nhìn những thiền sư, người Việt Nam, người Tàu, người Nhật, người Đà Hàn, người Thái Lan, even the Thai teachers as well. I read the books, researched the books, nghiên cứu những sách các ngài dạy. And for some reason, I chose my Chinese master's method. Rồi thầy không hiểu tại sao nữa. Cái duyên nó đưa thầy chọn cái phương pháp tu luyện của ngài, của ân sư ngài Tiên Hoa. And to tell you the truth, I didn't learn much from him. Sự thật nói cho quý vị biết, thầy học không có nhiều đâu. I didn't learn much at all because the majority of the time I read his books. Thầy nghiên cứu sách của ngài thôi. He only gave me personal instructions 3 or 4 times, that's all. Rồi ngài đích thân dạy cho thầy 3-4 lần thôi, maximum 3 or 4 times, that's it. So to say that I learned from him is kind of exaggerating a little bit. Ta nói mà thầy mà học từ ngài Tiến Hóa thì cũng hơi khoe khoang một tí. His real teachers, his real students are the one who are the Hằng disciples. Những cái người truyền nhân của ngài Tiến Hóa là người xuất gia họ Hằng. They're the real disciples. I'm just learn a little bit, that's all. Thầy chỉ học được một tí thôi. Okay. Yeah. So, but by learning from, by practicing the way he taught meditation, nhưng đều nhờ cái tu theo cái phương pháp mà ngài dạy đó, within a month and a half, my health was fully recovered. Nội trong 1 tháng rưỡi là sức khỏe thầy nó hồi phục, hoàn toàn hồi phục. Okay? Which is amazingly fast. Cái đó là rất là hên, tại vì cái đó rất là lẹ. Okay? And I never stopped from there. I kept on improving. Và từ đó càng ngày càng tiến bộ. Once I realized my health, I recovered my health, I have more faith in the Chan method I learned, and I applied myself more vigorously, and I never looked back. Thì nhờ cái sự sức khỏe nó hồi phục lại thì thầy mới hoàn toàn tin tưởng vào cái phương pháp tu luyện của ngài Tiên Hóa và tiếp tục tu tới bây giờ luôn. I never regretted it. Và thầy không bao giờ luyến tiếc như vậy. Okay. Why do I tell you this? Tại sao thầy nói cái chuyện này? Because to tell you, even though I learned very little from that Chan methodology, mặc dù thầy học rất là ít, and to tell you the truth, if you want to learn more, you should go to his disciples, the true disciples, not people like me. Là nói cho quý vị biết,
Nếu mà quý vị thực sự muốn học cái phương pháp thiền, tới kiếm những cái ngài tỳ kheo ni bên cái đệ tử ngài Tiến Hóa, họ hành để mà học, họ biết nhiều hơn, họ được huấn luyện kỹ càng hơn là thầy. So you should go there if you want to learn more. The other reason is that I'm trying to share with all of you what I know as part of my showing gratitude to my teachers, even though I learned very little. Mặc dù thầy học rất là ít, nhưng mà thầy muốn chia sẻ cùng tất cả mọi người để mà trả ơn là ngài Tiến Hóa, trả ơn cái ơn rất là thâm sâu. And I feel that chant should be an important part of your daily life. Thì hy vọng quý vị hiểu rằng, tin rằng là thiền là một cái việc làm quan trọng cho mỗi ngày, trong mỗi ngày của quý vị. Why is that? Tại sao như vậy? Because your body is under attack 24 hours a day. Tại vì cơ thể quý vị nó đang bị tấn công 24 tiếng một ngày. Think about it. Nghĩ lại cho khoan. Your diet brings in a lot of toxins into your body. Thứ nhất, những cái đồ ăn uống của quý vị nó đem những cái độc tố vào cơ thể. Agree or disagree? Đồng ý là không đồng ý? The things we eat are full of pesticides, of growth hormones. If you eat chicken and beef and pork, it's growth hormones and what do they call it? Those penicillin resist, huh? The GMOs, growth hormones, and also the penicillin-based antibiotics. Yeah, and not antivirus, but whatever, you know. Is it antivirus? You know, I know that they put they put it in the feed of beef, of cattle. They put it in the feed of chickens. I used to study those cases in business school. So that's part of the diet of the cattle, of the chicken, of the meat that's raised, and therefore all those are toxins that you ingest in your body. Part of it comes out, but a good part remains in your body. Nhưng cơ thể quý vị mà ăn những cái độc tố nó vào thì một phần nó bị trục xuất ra, còn một phần không phải là nhỏ, nó vẫn còn trong cơ thể quý vị. What do you think it's doing to you? Killing you slowly, aging you slowly. Okay? Những cái độc tố đó nó đang đầu độc cái cơ thể quý vị. And if you happen to have, for example, if you happen to be diabetic, chẳng hạn như cái vị bị bệnh như là bệnh tiểu đường, the insulin you ingest, it also creates further toxins in your body. Và những cái chất insulin quý vị chích vào, uống vào, nó còn tạo thêm độc tố cho cơ thể quý vị nữa. And these toxins, in particular insulin toxin, nhất là cái độc tố mà insulin đó, it deposits towards the extremities, your extremities. Những cái độc tố đó nó được đẩy cho tới cái đầu của quý vị. In particular, your toes. Okay? Why is that? Because your toes are the furthest away from your heart. Tại sao cái độc tố nó tụ lại, nó đọng lại, nó vào cái đầu ngón chân quý vị? Okay?
Tại vì cái đầu ngón chân nó xa nhất quả tim quý vị. It's furthest away from the heart. Therefore, it will tend to settle a lot more at the extremities. Okay. Nó xa như vậy thành nó đồng lại chỗ đó. Okay. Just like the current in the river. Wherever the water flows more weakly, that's where all the sediments are. Right? Giống như cái dòng sông như vậy. Chỗ nào mà nước nó xiết chảy nó yếu dần thì chỗ đó nó có nhiều cái chất đọng, có những cái sediment ở dưới. Right? This is what happens in our body. The toxins are depositing in your blood veins, in the various parts, in the various organs. Sự thật là như vậy. I don't want to scare you, but this is the reality of our human condition. This is why we're dying slowly every day. Vì vậy chúng ta mỗi ngày nó chết, cơ thể nó chết từ từ một tí. Tại sao vậy? Độc tố nó đang tụ lại trong cái mạch máu chúng ta, trong những cơ thể chúng ta. Okay. Unless you do something about it, you eventually get sicker and sicker as you get older. Nếu quý vị không làm gì đó thì càng lớn tuổi thì càng bệnh hoạn nó nhiều hơn. That's why it's a good thing to go exercise. Right? Quý vị phải cần nên tập thể dục thể thao. Right? Walking, going to the gym, đi bộ, hoặc chạy bộ, hoặc là tới tập thể thao. Okay? And also, this is not to mention the kind of stress that work has upon you. Đây là chưa kể cái sự tinh thần căng thẳng mà công việc sở làm nó tạo cho quý vị. Right? You go to work, you have to compete for your raise and to hold on to your job. Tuy vì làm việc thì phải cạnh tranh cho cái sự cho cái được tăng lương để giữ cái công việc của mình. If I notice some of you are teachers, để ý có vài người có nghĩa là học trò. You know, you're a teacher. You ask a young man here. Your students look at you like a prey, like a target. They do things to stress you out and make you feel bad about yourself. Học trò nó phá phách mình và nó tạo đủ cái khủng hoảng tinh thần cho mình. Right? It's very stressful, especially you're teaching in middle school and high schools. High school is the worst. Middle school is just as bad. And elementary school is not getting any better the way it is right now. Cái chuyện giáo sư thì thầy giáo là cực khổ giáo sư. And they don't pay you that well. It's not worth it. You ask me personally. You gotta have an ideal for you to be doing this. Mấy người mà làm giáo sư thầy giáo là chắc chắn là không được trả bao nhiêu mà làm này, tại vì theo lý tưởng nhưng mà phải làm vì tiền. That's for sure. Okay? And you follow your ideals. You have to pay the price for it. Theo lý tưởng mình phải trả cái giá. Okay? Stress is also another factor that kills you. Cái tinh thần căng thẳng là một cái khía cạnh khác, nó đang giết quý vị. Okay? So, that's why I highly recommend to you, no matter what method of meditation you practice, thầy khuyên quý vị, không cần biết quý vị chọn phương pháp nào. Whether you learn from a teacher who says, smile when you meditate, breathe and smile. Chẳng hạn như có người thầy dạy quý vị là thở xong mỉm cười. It's very good. It's very good for you. It's better than doing nothing. Thở và mỉm cười nó rất là tốt. Tốt hơn là quý vị không làm gì hết. Yes, ma'am. So meditation helps detoxify the body? Is that what I'm happens? coming to that. Every day you meditate and Absolutely. detoxify the body. Absolutely. I tell you why. Okay. Later. Okay. I'm coming to that. Okay. It doesn't matter what method you practice. Okay. Không cần biết cái vị tu theo phương pháp nào. But as long as the way I recommended all of you to meditate daily. Quý vị mỗi ngày phải thiền. It's called personal health
maintenance. Cái đó là cái việc điều chỉnh lại cơ thể của mình, sức khỏe của mình. I give you, the reason is important because every time you meditate, you increase your chi. Mỗi lần cái vị thiền như vậy thì cái khí của vị nó được thúc. Okay? The chi it's a life force. You know the concept chi, right? Cái vị biết cái quan niệm khí phải không? Right? Chi. And that's what the Japanese, the Zen teachers popularized in this country since the 1960s. The concept of a chi. Chi is the life force, the life energy that flows throughout your body. Cái khí là cái nó vận chuyển khắp cái cơ thể quý vị. Okay. When you exercise, it also stimulates your chi flow. Quý vị lúc tập thể dục thể thao nó cũng kích thích cái khí. Okay, that's why exercise is very good for you. Yes, absolutely. When you go and lift weight, you go and pedal on that bike or run on that treadmill. Okay, you increase your blood flow, and along with it, the chi flow as well. Okay, that's why exercise is very good for you. Okay, but there is a price to pay. It does physically. It could cause some physical damage to you. Okay, you run too much, you hurt your knees and your ankles. Okay, but anyway, so when you exercise, or in particular you meditate, meditation increases the chi flow naturally. Tức quý vị ngồi thiền, tự động cái khí quý vị nó thúc lên. Alright? And when the chi flows like that, okay, what happens? Gì xảy ra khí nó thúc như vậy? This is a very important concept. I keep on coming back to it because many of you are new to us, and therefore I need to explain it to you. But this concept is it's critical. The toxins inside your body. Remember, I mentioned the word deposits, right? Hồi nãy thầy nói những cái độc tố nó đọng lại chứ gì? These deposits creates blockages of your chi flow. Những cái chỗ nó đọng lại như vậy thì khí nó không có chuyển qua được. Okay. So what happened is that your chi is blocked in the various parts of your body. Cái khí nó bị nghẹt. Nó không tới được những cái bộ phận của trong cơ thể mình. That's why these various parts of the body die gradually. And that's why eventually a diabetic have to cut off the toes. And then more and more and more and more. Okay? Bởi vậy, vì nó đọng lại như vậy, khí không tới thành những cái bộ phận nó bắt đầu nó bị hư. Bởi vậy chẳng hạn như người tiểu đường thì người ta phải cắt ngón chân, rồi cắt bàn chân, rồi cắt cổ chân, rồi cắt đùi, cắt vế. Tại vì càng ngày nó càng bị nghẹt. Cơ thể nó bị chết. You see that? So if these diabetics, you know better, they could go see an acupuncturist and they use these needles and they stimulate the toes. It will help slow down that, cleanse that thing. I'm sharing with you, okay, this information that you can share with others, the people you know, your friends, your acquaintances. It's going to help them. Go see an acupuncturist. They don't want to meditate. Go see acupuncturist, a reflexology, a good one. They will massage the feet. Will use needles to stimulate the feet. They will stimulate the chi flow, just like it naturally stimulates chi flow. I don't want to go into too many details because it's too confusing for you. So the chi, when the chi flows strongly, just like that river, okay, whatever is blocked will eventually, if the water flow becomes stronger and stronger, will unblock it. Thì giống như cái dòng sông vậy. Nếu như cái chỗ nào nó bị nghẹt lại thì nước nó chảy xiết mạnh hơn, thì cái chỗ nó bị nghẹt lại từ từ nó sẽ bị gỡ ra để thông lại. That's how you recover your health. Đó là cái lý do mà quý vị sẽ hồi phục lại sức khỏe. Okay? Any question? Does that answer your question, ma'am? Yes. Okay. Thành quý vị thấy không? If
you meditate every day, again, your chi flow increases. Thành nhắc lại, nếu quý vị thiền mỗi ngày thì khí quý vị nó thốc, nó khỏe hơn. And therefore, your toxins are being zapped. Thành những cái độc tố trong người quý vị nó được điều trị, nó được đánh tan luôn. If your chi flow is very strong, the toxins are actually zapped. They're gone inside your body. Nếu như cái khí quý vị mà thấp mạnh thì những cái độc tố trong người quý vị nó bị tan luôn nữa. Yes. So any illness is caused by a blockage of the chi, and once you unblock it, then you cure yourself? That's right. So any illness. Any illness. Any illness, whether you call it cancer, whether it's the cold, okay, whether it's nerve, their spinal cord nerve being obstructed, okay, creates a chi blockage. And if your chi flows stronger, it will naturally unblock it. Okay? And once it's unblocked, your organs, your health is restored in the particular area of the body. Thì nhắc lại, cái chỗ nó nghẹt thì cơ thể quý vị, cái bộ phận nó bị chết thì mình đang bệnh hoạn. Nếu như khí nó thất mạnh thì cái chỗ nó nghẹt nó được gỡ ra và cái cơ thể, cái bộ phận ở đó nó hồi phục lại. Thành không cần biết quý vị bị bệnh gì. Okay? Đều chữa được hết. Okay? The trick then is how do you get your chi flow to make it flow stronger? Thành cái bí mật của thiền là làm sao để mà khiến cái khí quý vị càng ngày nó càng thốc càng mạnh. Because the stronger the chi flows, the quicker your recovery. Thành vì nếu như khí quý vị nó càng ngày nó thốc càng mạnh thì quý vị càng hồi phục càng lẹ chừng ấy. Agree? It's all right there. That's why every day you meditate. Thành mỗi ngày quý vị mà thiền, then you are zapping quite a bit of toxins in your body away. Thành ra nếu như con thiền mà quý vị thiền mỗi ngày như vậy thì mỗi ngày quý vị đang tiêu trừ cái độc tố trong cơ thể của mình. Okay? I give you an example để cho quý vị một cái ví dụ. Okay. I present to you my young novice monk. Thầy giới thiệu quý vị cái ông thầy Sa Di này, Hiền Khả này. He's 23 years old, 23 tuổi. Okay. He's been at the temple for 2 months now. Tới chùa 2 tháng rồi. When he came 2 months ago, I noticed something. 2 tháng trước, thầy để ý một cái chuyện này. Anyone notice something ago, 2 months ago? Yes? His acne cleared up. You see, it takes nothing escapes this woman who's into skincare. She can notice, for example, I have calluses on my feet. He says, Master, I give you something to take care of your calluses on your feet. I said, oh my God, how did you see that? This woman is very observant. 2 months ago, he came to the temple. He has acne. Here, acne. Right here, on this side. Right? A lot of acne. Actually, have the yellow ends. Okay? Yeah. It's not until like 2 weeks ago he still had acne. 2 tuần trước vẫn còn. Now look at his face. Looks so much more handsome. Oh, convenient. It's amazing, like nothing. And the skin, look at how Glowing now. Yeah, it's glowing now. It's sick. It makes me feel so envious. Why only happens to other people, never to me? You see that? That's meditation. Why? Because we meditate intensively every day at the temple. That's part of the training program. I'm serious.
Anh cái vị biết không, tại sao nó có như vậy? Là cái da ông á, bây trước ông bị cái mụn, mà bây giờ 2 tháng, cách đây 2 tuần vẫn còn mụn như thường, bây giờ hết rồi. Ok, tại vì cái chùa này chúng tôi là chú trọng thiền từ thiền rất là gắt gao. Yes. I have a question for you. Did you change any diet habit also prior to and after? Like stop eating any junk food. Oh, he's eating more junk food. Now he's into gelatos, ice cream. You know, he never had gelato before until I brought him to this, this excellent gelato place close by. If you like to know, I cannot, advertise the names without they paying me first. I'd be glad to tell you in private. Fantastic. It's worth your trip. It's expensive like hell, but they say it's the best gelato outside of Italy. And it's true. I mean, I find it to be one of the best I've seen. I'm very picky with my gelatos. Okay, and I'm sure any level people can tell you as well. You don't need to come and see me. All right. So yeah, answer the question. Thì có câu hỏi là thầy có đổi cái cách ăn uống gì không? Did your diet change and before you come to the temple? Thầy hỏi là trước khi tới chùa đồ ăn nó khác, ăn gì? What were you eating? That's what the question was. Burgers, fries, right? You were vegetarian too? Hồi trước ông đã ăn chay rồi. He was already like monk. But he was a vegetarian. So there isn't any change of your diet except you're eating once a day. He eats less, yeah. More gelatos, but less rice. More ice cream. You see. We do have privileges, at the temple. Don't think it's all work. Sometimes we have fun. Okay. Thành ra ông thầy này trước là ăn chay rồi, bây giờ chỉ là đổi ăn ít hơn, ăn theo chùa thôi. It turns out that on the weekend we eat very well because a lot of people come and bring us great food. We enjoy it. It's very pleasant. But on the weekdays we eat very simple, usually leftovers or boiled vegetables. We're not horribly worried about about nutrition. Cuối tuần thì ăn ngon lắm, đồ ăn Phật tử đem tới ngon lắm, đồ ngon lắm. Trong tuần thì ăn đồ hâm lại hoặc là ăn đồ luộc. Thiệt ra chúng tôi không có chú trọng tới cái thức ăn lắm. Yes sir. As we experience these external toxins. Yes. It's work stress. If it's the air you inhale. Không khí. Yes. Air if it's food. Yes. As we meditate and grow our chi stronger. How do those toxins leave our body? They get zapped. They get like a laser beam. They zap it. This is why meditation is a good question. Meditation is a laser-like concentration for a reason. If you have that kind of concentration where it's so intense, it's like has the strength of a laser beam, it zaps the toxins. It makes them disappear in your body. A good part of it disappears because it gets zapped. And the other part is it gets pushed out through your digestion or through your skin. Okay? Câu hỏi là những cái độc tố làm sao nó mình đối phó tụi nó. Thì thầy nói nếu như quý vị nghe tới cái câu nói là cái chú tâm nó bén nhạy như là cái làn laser vậy đó. Cái laser nó chiếu một cái nó diệt cái độc tố, nó tiêu tan độc tố ngay lập tức. Ok. Thành ra cái vị càng chú tâm càng mạnh
thì nó cái sức mà nó độc tố, càng độc tố nó càng dễ bị tiêu tan hơn. Còn phần còn lại của độc tố nó được ra qua những cái hệ thống tiêu hóa của quý vị. Và phần thứ ba là qua cái da của quý vị, nó ra cái da quý vị. Yes sir. Thầy có xứng kem dưỡng da. Kem dưỡng da. Như sao do I use? Câu hỏi là gì? Kem dưỡng da. Do I use skin lotions? Do I use skin? Of course I do. I need to look younger. Hỏi thầy có xài kem da, thầy có chứ, nó có xài chứ trời, thầy phải trẻ trung nha. I wanted to ask, but I was scared to ask for many years. For like 2 years, like someone should ask that question. Actually, it turns out the skin lotion is not necessary. Thiệt ra cái cần kem da, cần dùng kem dưỡng da thì nó không cần. You don't need skin lotion unless your skin has some issues. Okay. Depend on your Ashana. Of course, she knows more about this than I do. But there are certain skin types you wouldn't need to use any skin lotion. They're naturally moist. My skin happens to be an oily skin my entire life. When I was younger, I have zit problems too. Thầy da dầu. Lúc trẻ hay bị mụn. Okay. But some people's skin are more natural. They're not as oily, and you don't need any real skin lotion at all. But it helps. It makes you look younger. Yes. Well, I'm not sure if it was a good example, but about a month ago, I was doing meditation, and there's usually certain places that have a pain during crossing your legs. Mm-hmm. This particular time, since you're mentioning about toe, my right toe was like about 3 days in a row, like feel like it's burning and it's gonna explode. Mm-hmm. And then it disappeared. Mm-hmm. So maybe that's something. That's precisely. What happened is like it's like when there's an analogy for that. Nó có cái tương tự như vậy này. It's just like when you put heat to gold, the impurities are burned off. Này có tương tự như là quý vị lúc mà lấy lửa nóng mà nung vàng đó, thì những cái chất các cặn trong vàng nó bị đốt cháy. What happened is that with the high heat, the impurities in the gold will be burned up. It's the same thing. Similarly, the stronger your samadhi, the higher your samadhi power, the stronger your concentration, the more the toxins are burned up. This is why you mentioned that sometimes, for example, when you sit and you cross your legs, chẳng như lúc quý vị ngồi mình xếp bằng như vậy. Okay? When you cross your legs like that, your blood is not flowing. Thì cái máu nó không chảy, especially around your ankles and your hips and your knees. Ngồi xếp bằng như vậy thì máu nó không lưu thông ở nơi cái eo, nơi cái hông, nơi cái đầu gối, nơi cái cổ chân. Okay? And that naturally generates heat. Okay? So you feel hot right there. And you bear it. You bear a little bit more and more every time. Nếu mỗi ngày cái vị ngồi mà chịu đựng thêm một tí nữa. This is the secret. This is a very simple process. You sit there and you bear a little bit more each time. That's all you do. Chỉ cần làm như vậy từ mỗi lần ngồi chịu đựng thêm một tí nữa. Okay? That's how you build up your chi strength. Cứ mỗi ngày mà làm như vậy, tự động mỗi ngày cái khí quý vị nó càng mạnh thêm. So your chi flow increases daily. That's the secret behind it. Mỗi ngày mình chỉ làm thêm một tí như vậy là mỗi ngày cái sức chú tâm mình nó thêm một tí thôi. Nó giản dị như vậy đó. Okay? It works better than smiling, by the way. Nếu quý vị ngồi chịu khó như vậy thì nó hiệu nghiệm hơn là cười một tí.
Okay? Because when you meditate and suddenly you feel pain in your legs and you smile, it doesn't help your concentration. That's great. Tại vì nếu như quý vị ngồi thiền mà bước đội chân nó đau mà cái bữa cần nghĩ mỉm cười, nhìn cái chân mỉm cười thì cam đoan quý vị đó, cái chân quý vị, cái sức chú tâm quý vị nó không tiến bộ được đâu. Okay? It's a little bit wrong methodology for you to improve. Nên cái phương pháp nó không giúp quý vị tiến bộ lại đâu. The better way is to sit there and endure a little bit more. That's it. That's all you have to do. Cần nhẫn thêm một tí. Okay? The more you endure, the more uncomfortable it becomes. Càng ngày nó càng khó chịu thêm. That is what I learned from my master. Cái đó là cái bí mật mà thầy học được ông thầy của thầy. Okay? The more uncomfortable you are, you feel in that particular area, your ankle, your knee, your hips, okay? Then your chi is getting pushed stronger and stronger right there. Cái khí nó cần thốc ở ngay cái chỗ đó đó. That's why eventually we'll break through. Một ngày nào đó nó sẽ qua. This is when the pain reaches its peak, it will ebb. That's the law of physics. Cái cơn đau nó tới cái tột đỉnh, nó sẽ bật. Cái đó là cái luật của vật lý. As a young man, he's a physics major. When you go to the peak, it will ebb. Yes. Sometimes it's like. Yeah. Sometimes like this for like maybe a few years, and then it drops. Có người nói nhiều khi nó lên tột đỉnh nhưng đều nó cứ giữ đó hoài một thời gian lâu nó mới tuột xuống. It's called đáng kiếp. It's called serves you right. Yes, the young man here has a question. What time is lunch? In 15 minutes. Yes, sir. With foods that have toxins, it seems you can take a non-action and not eat that food. You can choose. Yes. When you are confronted with stress in the workplace, Right. maybe you don't have a choice but to confront that stress. Yes. What can you do in that moment? Good question. Câu hỏi is a good question. It says food. Let me translate in Vietnamese. I think you don't need my English translation. Có người hỏi ăn á, mình còn nhịn được, mình kiêng cự được, nhưng đều cái tinh thần căng thẳng á, mình né không được. Nhiều khi ở cơ sở nó căng thẳng với sợ, mình né không được, thì làm gì bây giờ? Yes, Shana, what would you do? I think I just was thinking before you asked this question that You used to be so stressed out yourself. yeah. Cái cô này cũng căng thẳng mỗi ngày. Yes. When I meditate more, the same occurrence doesn't give me the stress because meditation shows me that it's all in my mind to make it as a stress, but sometimes it can just. Not just that. Cô nói là cô cũng bị như vậy, rất cô tinh thần căng thẳng với sợ như đều. Bây giờ cái thiền làm cô bớt căng thẳng, tại cô nghĩ cái đó từ cái tâm của cô thôi,แต่nó không phải như vậy đâu. Not quite like that. Yes. It's only part of the story. Yes, part of the picture. How about you learn to see your mind is agitating and you even stop it before it arises? That thought is arising? No, it's more than that. Nó còn hơn nữa. Anyone else? Anyone else? Just let it go. Let it go. Yes. Yes, Your samadhi is stronger, so when another person is giving the stress, you don't get it. Is it stress because you're stronger samadhi?
It's about your mental strength. Đó về cái sức mạnh tinh thần của quý vị. I give you an analogy. Okay? Thầy cho quý vị này. Can I break this? I didn't break it, did I? Thầy mới đánh một cái gỗ này, cái bàn tay này. Okay? Nó đâu có bể được đâu. Same thing with you. You stress out at work because you are affected by the people around you. Quý vị bị tinh thần căng thẳng tại vì những người xung quanh quý vị nó ảnh hưởng đến quý vị. Okay? Right? They get to you. Nó khiến mình căng thẳng. They move you. Okay? For two reasons. Đã có hai cái lý do nó khiến quý vị bị dao động. The two reasons why you become agitated, you become affected. Number one, you take it personally. Thứ nhất, quý vị để cho nó ảnh hưởng quý vị. Right? For example, he says, "You're ugly. You're fat." You're offended, aren't you? Right? Me? Người ta tới ta mắng mình một câu, ta chửi mình một câu, nói mình là mập, mình là xấu, mình nổi giận, đúng không? Right? You react to it. They agitate you. Right? You lose your cool. Whose fault is it? You allow them to agitate you. Nếu như ta tới ta mắng mình mà ta khi mình dao động là lỗi mình, đâu phải lỗi người ta đâu. Right? You do it to yourself, but then you prefer to tell no, it's me who being impolite, and so okay. So your first line defense is that not to let it affect you. Okay, that's what you said. Okay, you take it personally. You react to it. Nó là tại quý vị phản ứng lại nó. Right? So far so good. You react to it. You choose to react to it. You could say, okay, he spoke something in Japanese. I don't get it. Có thể nói là ông mới nói tiếng Do Thái với tôi đâu có hiểu gì đâu. Right? And the Buddha says, this is a Buddhist anecdote. Có một cái chuyện ở trong Phật giáo, Đức Phật nói. He was preaching to his disciple. Đức Phật đang dạy đệ tử. And you know, at the Buddha's time, he had a lot of people who came to listen to him. Hồi đó, Đức Phật có lúc mà giảng pháp có rất nhiều người tới nghe. And among them, many externalists. Trong đó có rất nhiều người ngoại đạo tới nghe. Trình độ rất là cao. The level is very high. It takes them a lot, very high level kung fu to go and listen to the Buddha. And one day, this particular Brahmin, một cái người Bà La Môn đó, came up to the Buddha after the lecture. Sau khi Phật giảng thuyết pháp xong, ông Bà La Môn tới hỏi, you know, Your Honor one, I'm a Brahmin. Yeah, I know. Tôi là người Bà La Môn. Meaning I'm not non-Buddhist. I don't believe you. Vậy là tôi không tin là Phật dạy. Okay. And he says, what you saying is nonsense to me. Ngài thuyết pháp nó vô lý vậy sao? You talk about suffering, nói về cái khổ. You talk about, reward to the heaven, nói về sinh lên cõi trời. I don't see any of it. I don't see any hell. I don't see any heavens. You full of it. Nói Phật nói là Ngài giảng về địa ngục, giảng về thiên đường, đó chuyện hoang đường, tôi không tin những cái chuyện đó. Tôi có bằng cớ. What proof do you have for me? Okay. The Buddha says, before I answer that, Đức Phật mới trả lời như vậy. He says, nói là trước khi tôi trả lời những câu hỏi tôi hỏi ông, let me ask you a question. Cho tôi hỏi, cho phép tôi hỏi ông trước. Okay. If someone comes, I put it in a very simple way. It's a little bit more wordy than that. Phải băng tắt cho quý vị nghe. If someone comes and berates you and gives you a hard time, đại khái Đức Phật nói là nếu người ta tới mắng nhiếc ông, okay, sỉ nhục ông,
and it's the same as someone coming to give you something. Giống như người ta tới, ta cho một cái đồ gì, they give you a gift and you refuse to take it, okay, mà ông không có nhận. That thing that's given to you belongs to whom now? Cái đồ mà người ta đưa cho ông nhận đó là thuộc về ai? The Brahmin says, of course, it belongs to the person who gives it. Đương nhiên cái đồ đó ông kia, bà la môn trả lời ông đó là cái đồ nó thuộc về cái người đưa. Buddha said, that's right. So when you insult me and I don't accept your insults, the insult stays with you. Is that correct? Phật mới trả lời nó tương tự như vậy. Ông mắng tôi nên tôi không có nhận cái lời mắng của ông, thì lời mắng nó trở về ông, có nghĩa là ông tự mắng ông lấy. Okay? So that's precisely the point. Don't take it, don't react to it. Then what happens? Thành ra quý vị thấy cái pháp không? Nếu như quý vị không có phản ứng thì cái giận dữ người ta đó nó ở lại với người ta. Okay? So what happens is that if you do not react to those harsh words, those insults, the insults stay with the person who insults you. He takes the brunt of it. Cái người mà mắng mình mà mình không có phản ứng, cái người đó lãnh tất cả những cái quả của cái mắng đó. Okay? So far so good. That's the first principle. Đó đầu tiên. That's the first aspect. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì. Number 2. I give you the example of the wood. Using my hand to hit the wood. Okay? I can't break it. Giơ tay mà đánh gỗ, không cách nào gỗ nó bể được hết. Okay? What does it mean? I'm trying to show to you that if you have samadhi power, đây là khía cạnh thứ nhì, lấy tay đánh gỗ nó không có gãy, có nghĩa là nó dù cho cái định lực của quý vị. Khi định lực quý vị đủ sức mạnh, người ta đánh không vô được. If you have samadhi power, okay, they cannot penetrate your defense. Họ không thể nào xuyên qua cái phòng cái thành lũy của quý vị được. Your fortress has walls around it, has imparts around it. They cannot penetrate it. That's called samadhi power. Cái định lực ở chỗ đó, nó lợi chỗ đó. Khi bị có định lực thì người ta đánh quý vị không có vô được. It bounces right back. You cannot penetrate you. That's why it's very easy for you to resist. Rồi khi quý vị có định lực, ta tới đánh quý vị, đánh không vô được, nó dồi lại thôi. They cannot hurt you. They can attack all you want. They can't hurt you at all. Nó đánh bao nhiêu, they only waste their strength. Họ chỉ phí sức họ thôi. Okay? Does it help? This is what you do with stress. Number 1, don't take it personally. Okay? This person is afflicted. As long as you don't get afflicted by her, she gets more afflicted. It applies to your wife as well, and girlfriend as well, or your boyfriend as well, or husband as well. Okay. Người ta phiền não, mình không để cái phiền não, không chấp nhận cái phiền não, người ta càng phiền não thêm. Okay? They do it to themselves. They only become more afflicted. They can't dump on you. Okay? Number 2 is if you have samadhi power, okay, it's very easy not to get afflicted because they cannot penetrate your shield. Everyone has a shield. Mọi người có cái hộ khí. Người ta vào không được. Excuse me. It's the same self-defense where people cannot, where the cold cannot enter you. Chẳng như quý vị lúc mà bị cảm mạo là tại vì cái hộ khí mình nó yếu, cái hàng nó nhập vào. For example, when you get a cold, it's because your chi envelope outside is weak. Okay, has a weak point. That's why the cold can enter right here. Okay, right here. Cái khí vị chỗ này chỗ yếu này, nó vào chỗ này. Many of you, this is where your weak point. A cold penetrates right here. This is your weak point, the entry point for the cold. Okay?
this general area. Okay, nó nhập vào chỗ đó. And it's because thành ra cái hộ khí mình nó yếu, thành mới xâm rồi được. If you practice meditation every day, then your chi envelope outside your body. Outside your body is an envelope, depending on your chi level, could be from small to be thicker and thicker and thicker and thicker. Cái hộ khí đó, tùy cái định lực quý vị, nó có thể rất là mỏng, ngoài cái làn da của mình đó, hoặc là nó dày hơn, tùy cái định lực quý vị. Okay? The thicker it is, it's more difficult it is for the cold to come in. That's what happens when you meditate. The cold, you don't get cold as often anymore because now you have protective chi is stronger. It cannot penetrate. And even if it does penetrate, okay, you go and meditate immediately, you burn it up, you zap it very quickly as well. That's why when you feel like a cold is coming on, you go find a quiet place and meditate for an hour or two. You will recover very quickly. Okay? Does it help? Người thấy không? Khí nó có hộ khí rồi, cái hàng nó khó nhập vào. Mà khi biết hàng bị nhập rồi, biết cái chỗ cổ nó bắt đầu nó bị đau, nó bắt đầu mình nói cổ nó hơi cứng rồi. Đi ngồi thiền 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ để mà đốt. For example, if you course levels, if you have a little bit of skills, when you meditate, you know that you have a cold here, your throat is beginning to hurt. Okay, you focus intensely in this area, and you burn up the heat, the cold, and you recover. Okay, hàng như quý vị đang bị hàng nó nhập, biết nó hàng nhập cho này cổ bắt đầu nó đau rồi đó. Ngồi thiền 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ mà chỉ chú trọng vào cái chỗ cổ đau đó, nó sẽ đốt cái hàng đó, là quý vị sẽ hoàn phục lại ngay. This is why we have all these skills, so that you can defend yourself, protect your body. Nên quý vị thiền để rèn luyện những cái công phu để tự vệ. Yes sir. 2 more minutes and we'll be done. Is that your question? Yes. He says, if you hit me like this, it doesn't hurt. But what if you take a spear and you hit it, or does it hurt? I say, they both hurt. Did you ask me personally? Thầy trả lời là đánh thầy thì cũng đau, mà đâm thầy thì cũng đau nữa. Okay, I'm not immune to pain. Thầy sợ đau. I'm also just like you, afraid of pain. Rất sợ đau. Okay? But through meditation, I become less and less fearful. Để nhờ luyện thiền càng ngày càng bớt sợ thôi. But I'm still fearful, để vẫn sợ như thường. Okay? But I don't trump as much as you do. Nhưng thầy cũng không có sợ như quý vị. Okay? Alright, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? If not, we can go to lunch. Không ai thắc mắc mình đi dùng trưa. It's always next week, you know, you're gonna ask more next week. Lần sau có thể nói chuyện tiếp. Okay, thank you.